Trong quá trình tổ chức đám cưới từ trước đến giờ thì lúc đấy là lần đầu tiên Linda và anh Đạt cãi nhau. Khách sạn 5 sao kiểu gì mà thực đơn như cơm bụi thế này. Chụp ở Sài Gòn còn mệt gấp 10 lần. Có một số người bắt đầu đi ra rất là cạnh mặt mình để chụp hình. Mình cảm thấy hơi khó chịu vì mọi người không tôn trọng cái không gian riêng của chúng mình. Sắp cưới tới nơi rồi mà chuẩn bị đen nhẻm luôn. Hôm đấy thì trời rất là nắng và mọi người biết đấy, Đà Lạt nằm trên cao vậy nên là nắng rất là độc. Bọn mình mới quay một tí thôi mà cả cái vai của Linda nó bắt đầu bị cháy nắng và mình bắt đầu rất là mệt. Lúc đấy thì ekip đã cho mình đi ngủ tầm hơn 1 tiếng để lấy lại sức và hoàn thành bộ đầu tiên. Khi chụp xong bộ đầu tiên rồi thì cũng là 3 giờ chiều. Lúc đấy thì mọi người bắt đầu hơi stress vì là phải sắp xếp đồ, thay quần áo rất là nhanh, còn di chuyển qua địa điểm thứ hai. Vì địa điểm thứ hai đi xe mất tầm 45 phút. Vậy nên là mọi người rất là đang sợ là kiểu lúc tới nơi rồi sẽ không còn nắng nữa nên chụp sẽ không được đẹp. Chúng mình gần chụp xong rồi và sau khi chụp bộ này thì sẽ thay đồ và đi sang một địa điểm khác. Cách đây 45 phút. Em ngủ lâu. Em nằm phát em ngủ hơn. Em ngủ hơn gần tiếng rưỡi. Nhưng mà lúc đấy mệt. Cuối cùng thì chúng mình đã chụp xong lúc đầu tiên. Thật sự mình rất là mệt luôn. Hôm nay vừa mệt vừa cáu, nói chung là đủ tất cả combo cảm xúc. Mọi người ơi, 3 giờ rồi, nhanh lên Linda ơi. 3 giờ rồi, mình còn bộ thứ hai nữa. Đừng nghĩ đi, cái hồi Đạt mệt lắm á, thở mệt luôn á. Cố lên, anh em cố lên. Ủa sao em tưởng anh B mà? Anh B chung mọi người mà. Anh giúp như này mà. Anh giúp gì? Giúp tinh thần. Địa điểm thứ hai chúng mình chụp là Đà Lạt Camp. Lúc đấy mình tới thì trời bắt đầu tối rồi và cái địa điểm anh chị có set up rất là nhiều hoa tươi, vậy nên là có rất là nhiều con dĩn bay xung quanh. Mình nhớ hôm đấy là mình đang ngáp rất là nhiều và trong lúc mà mình ngáp thì bị con dĩn bay vào mồm. Chúng mình chụp buổi chiều nên là có rất là nhiều cái con nó bâu vào Dĩn. dĩn, ruồi, bâu vào hoa. Và mình vừa ngáp cho nó còn bay vào mồm mình. Buổi chụp layout thứ hai thì thật ra cũng khó khăn không kém. Nhưng mà lúc đấy là biết là gần xong rồi nên là mọi người đã cố gắng trêu đùa nhau để lấy lại mood, hoàn thành xong cái bộ hình. 2, 3, đi, đúng rồi, đi, chào mọi người xung quanh ạ, đúng rồi. Rồi, hô đi, hô đi, hô đi. Rồi, ok. Ngày hôm sau thì chúng mình chỉ cần chụp một bộ thôi, vậy nên là mình đã được ngủ tận tới 5 giờ sáng. Chưa bao giờ mình nghĩ là được ngủ tới 5 giờ sáng mà mình sẽ cảm thấy hạnh phúc như vậy luôn. Hello mọi người, hôm nay là ngày thứ hai chúng mình đi chụp ảnh cưới. Hôm nay thì chúng mình ngủ được nhiều hơn nên là ai cũng khá là tươi tắn. Nhưng mà vẫn hơi mệt từ ngày hôm qua. Anh Khoa, hôm nay anh vui không anh? Nó trúng mẹ ấy. Vui không? Vui em, vui. Có đẹp, em phải làm 3 giây. Thì tâm trốn luôn. 2 giây, 3 giây. Mỗi giây là 2 3. Hôm nay chúng mình hôm nay chụp ở đâu đấy nhỉ? Chỗ này gọi là gì? Thung Lũng Vàng. Và hôm nay sẽ có những cảnh anh Đạt lái xe cung ngầu. Mọi người sẽ chuẩn bị đón chờ anh Đạt với phong cách rất mới luôn nha. Mọi người chưa bao giờ thấy anh Đạt cùng phong cách này luôn. Ok, let's go. Hôm nay ekip siêu nhiệt tình luôn mọi người. Anh Đạt không có đồ mặc là bạn Dũng phải đưa quần bò cho, xong rồi phải đưa luôn cả đôi giày của bạn Dũng, đưa cả tất luôn cho dùng này. Mọi người ơi, em muốn gả Nguyễn Dũng nha mọi người. Bạn Nguyễn Dũng hiện giờ là chưa có người yêu nha mọi người, nên là ai cần thì cứ liên hệ studio Khoa Alex. Dũng mặc hơi mụn thôi nha mọi người. Mặc hơi mụn nhưng mà Dũng hello cái nào? Hello đi Nguyễn Dũng. Trời ơi, đây là thanh niên nào đây? Chưa bao giờ mọi người trên TikTok, Facebook, Instagram và YouTube chưa bao giờ thấy anh Đạt cùng phong cách này luôn. Space Speaker in the house. Ngày thứ hai chụp hình thì trộm vía mọi người vui vẻ hơn và mọi người có sức hơn. Và buổi chụp nó cũng suôn sẻ hơn vì là không bị nắng gắt quá. Cũng do một phần là bọn mình quay và chụp ở Thung Lũng Vàng. Sau một quá trình rất vất vả của toàn bộ ekip thì bộ hình của chúng mình còn được đẹp hơn cả mong đợi. Thật sự khi lúc nhìn thấy những bức hình đấy mình cảm thấy là những cái vất vả mà những cái mệt mỏi mà mọi người đã trải qua thật sự nó rất là xứng đáng, vì bộ hình thật sự mình rất là ưng. Cảm ơn toàn bộ ekip bên anh Khoa Alex. Và một điều khiến chúng mình rất là cảm động và vui là
Bọn mình đã nhận được rất là nhiều lời chúc phúc và sự ủng hộ của mọi người. Hello mọi người, hôm nay chính là cái ngày bọn mình sẽ đi lấy nhẫn cưới của bọn mình. Yeah. Anh vui là được lấy vợ không anh? Anh vui. Bọn mình đã đặt cái chiếc nhẫn cưới này tuần trước, nhưng hôm nay mới đi lấy vì là bên nhẫn cưới họ sẽ mất từ 3 tới 5 ngày để khắc tên. Lúc bọn mình chọn tên để khắc thì bọn mình cũng khá là phân vân giữa tên thật của mình và tên Linda. Và đố mọi người biết tên thật của mình là gì? Chẳng hiểu sao, 1 năm rưỡi trước khi lúc bọn mình lần đầu tiên vào Sài Gòn thì bọn mình cũng có qua Cartier thử cái chiếc nhẫn này, mà thời điểm đấy cảm giác chiếc nhẫn nó không được hợp tay lắm. Cho tới khi bây giờ sắp cưới chồng rồi thì cảm giác nó rất là đẹp và hợp tay luôn. Chắc là lúc đấy không đủ tiền mua, bây giờ vẫn đủ tiền mua, với đủ điều kiện để mua. Đúng rồi. Vậy là bọn mình đã kiểm tra xong 2 chiếc nhẫn của bọn mình, từ đường khắc các thứ tất cả đều ok hết. Và đây cũng là xong bước đầu tiên trong chuẩn bị việc đám cưới. Bọn mình đã có 2 chiếc nhẫn cưới rồi, siêu đẹp luôn. Việc tiếp theo chúng mình cần làm là chốt design thiệp cưới, vì trong thị trường thời gian làm ra một cái thiệp cưới cũng như design sẽ mất từ 2 tới 3 tuần. Ví dụ như đây em có thích cái kiểu này nhưng mà cái phông chữ nó cứng không? Tức là tỷ lệ của chữ là tỷ lệ cái chữ cái lớn là Linda và làm ở đây là thông tin nó sẽ nhỏ như thế này thôi. Thì em thấy có ok không? Mình đổi phông nhá. Em thì em vẫn hướng là có hình của bọn em. Một cái mẫu có hình này. Mình nốt cái đấy lại, tức là mình đánh dấu này lại là đây là một cái video tích này, có hình. Các cô dâu bây giờ mới có Pinterest nên là thành ra cũng hơi bị khó chọn ha. Quá nhiều cảm hứng ở trong đời. Trong quá trình tổ chức đám cưới từ trước đến giờ thì lúc đấy là lần đầu tiên Linda và anh Đạt cãi nhau. Linda thì là một người muốn mọi thứ phải chỉnh chu nhất có thể, vậy nên là trong quá trình làm thiệp mình đã phải đổi đi đổi lại rất là nhiều chi tiết. Nói chung chỉnh đi chỉnh lại, từ cái màu, rồi đến cái bông hoa, rồi đến cái số, rồi đến cái chữ. Nói chung là chỉnh lại đủ mọi kiểu. Nói chung là mình thấy nó mệt, đau đầu lắm. Mình thì chỉ quan trọng thiệp nó có đúng giờ để mình còn phát cho mọi người, cho bạn bè. Mình thì không quan trọng nó phải chỉnh chu đến 100%. Mình chỉ cần 95% thôi là ok rồi. Nhưng mà Linda lại thích 100% nó phải chỉnh chu. Vì có rất ít thời gian, bọn mình cũng bị bố mẹ hối. Anh Đạt suốt ngày nói mình sao có mỗi cái thiệp thôi mà em cứ phải chỉnh đi chỉnh lại, anh thấy ok rồi. Nhưng mà kiểu cái góc thẩm mỹ của anh Đạt và góc thẩm mỹ của mình nó đương nhiên nó sẽ khác một chút, đúng không mọi người? Vì mình cảm thấy là đám cưới chỉ có một lần trong đời thôi, nên là mình cũng muốn mọi thứ nó phải hoàn hảo nhất có thể đối với mình, chứ không là mình sẽ rất là buồn. Trước khi bắt đầu design váy cưới thì Linda đã gửi cho anh Hòa một cái file kèm những cái hình địa điểm tổ chức đám cưới cũng như là cái phong cách decor mà mình muốn làm để anh ấy có thể thiết kế ra một chiếc váy phù hợp nhất có thể. Thế là hôm nay mình lại được gặp anh Hòa. Hôm nay mình đến anh Hòa để làm gì em? Để xem thiết kế váy cưới. Vừa rồi mọi người có thể thấy là anh Hòa đã thiết kế cho mình 3 chiếc váy để đi chụp hình cưới. Và bây giờ là còn 20 ngày nữa là đến đám cưới của chúng mình rồi. Vậy nên là hôm nay chúng mình sẽ tới đây xem thiết kế anh ấy đã làm cho đám cưới của chúng mình. Hello, em chào anh Hòa. Anh. Chào anh. Hello anh. Thì hôm trước anh có xem qua cái Linda gửi á. Vâng. Rồi cũng có nghe nói sơ cái địa điểm tổ chức của mình, thì anh có vẽ cái mấy cái mẫu váy cưới mà để mình làm lễ ở ngoài biển. Thì anh nghĩ là nó sẽ cần cái độ bồng bềnh, với lại nó sẽ có gió, thì nghĩ nó sẽ bay bay tí xíu, nó sẽ đẹp. Thì anh
là 4 chiếc váy này. Đây, chiếc váy này anh nghĩ là anh đang thích nhất cái chiếc này. Tại vì anh thấy cái tiệc cưới mình có trang trí nhiều hoa và ở ngoài biển nữa, thì anh nghĩ cái váy này thì anh làm bằng vải organza, xong rồi anh sẽ thêu mấy cánh hoa, thêu nét thôi, nó sẽ tạo đồ trong và lúc mà mình đi có gió nó sẽ bay nó cũng sẽ rất là đẹp. Cái này nó cũng mềm, nó sẽ theo cái đường chân. Đúng rồi, đường chân của mình. Cái này đẹp, cái này đẹp. Cái này anh sẽ dập ly nhuyễn á, để nó thon cái người mình lại. Nhưng mà sao anh tưởng Frozen Dance thì nó phải váy xòe nhất, to nhất? Tùy anh, tùy bên. Tại vì nếu mà váy to thì nhảy sẽ rất là khó. Kiểu váy to thì kiểu mình chỉ có đung đưa được thôi. Còn những váy Frozen Dance thì họ sẽ làm nhẹ hơn. Ok, váy em là muốn nhảy thật luôn đúng không? Đúng rồi. Cho nó đẹp. Còn sau đấy thì mình có một cái tiệc after party, thì anh nghĩ là mình sẽ có những cái váy ngắn thôi để mình có thể là mình nhảy nhót thoải mái với lại bạn bè. Thì nó có 3 kiểu, một kiểu là vai ngang, một kiểu là có tay, một kiểu là hai dây. Em thích cái này nhất. Em cũng thích cái này nhất. Dạ. Chất liệu thì anh sẽ dùng mấy cái vải lưới, xong rồi sẽ đính hạt á, đính Swarovski để cho nó có cái độ bắt sáng. Dạ vâng. Nói chung là mình sẽ nổi nhất trong cái buổi tối. Rồi em thích cái này. Cái này thì giống công chúa ballet. Dạ, ballet. Mình thì rất là đơn giản, lúc mình đến chọn vest thì mình đã có ảnh trước rồi, và mình yêu cầu có 2 loại vest, một cái vest màu đen và một cái vest màu trắng Ducedo. Nói chung là mình đến đấy thì mọi người đã lấy số đo của mình, và lần thứ 2 mình chỉ qua mình cầm vest đi về thôi là xong. Hello mọi người, hôm nay chúng mình đang qua The Anam để test menu, là test menu đám cưới. Thì khi qua test menu thế này thì tùy khách sạn ấy mọi người, có những khách sạn là họ sẽ có trong cái package của họ là được ăn thử miễn phí, và The Anam thì lại sẽ phải tự đặt riêng, và tùy có bao nhiêu người tới thì đặt từng đấy đồ ăn. Đấy, hôm nay thì chúng mình vì là đồ ăn rất là khó chọn ấy, mà bọn mình vừa rồi rất là bận nên là bọn mình đã chọn 2 set menu. Một set nó khác nhau, giá không khác nhau nhiều, nhưng mà bọn mình muốn thử để chọn ra những cái món mà bọn mình thích nhất. Đấy, hôm nay thì chúng mình cũng có bố mẹ đi ăn cùng. Đấy, và bây giờ chúng mình sẽ thử nhá. Khi tới đây rồi cùng bố mẹ thì nhân viên đã mang cái menu ra để bố mẹ mình tham khảo trước khi thử món. Thì khi thấy menu thì bố mẹ mình bắt đầu không hài lòng và bắt đầu chê cái menu rất là nhiều. Khách sạn 5 sao kiểu gì mà thực đơn như cơm bụi thế này. Mà tôm này là mỗi người có một con, đúng không? Đúng rồi. Thì có tôm với lại thịt bò là hai món thì chính. cũng mỗi người một miếng. Mỗi người một miếng ấy, mà cho mỗi người một đĩa nó còn đẹp. Còn chung nhau 10 người trên một cái đĩa đấy nó được rất là ít. Đấy, mẹ nghĩ là nó không an toàn ở cái chỗ đấy. Cái này là mang tiếng đấy. Nếu mà kiểu cái thứ nhất là tôm ý, có thể một con, nhưng mà còn có thêm một chút rau, một chút đấy, mỗi người một đĩa, một con to, chị có cái phụ chấp kiện nhận. Đúng rồi, có phụ kiện, có rau, có hoa, phụ kiện chung quanh thì mẹ đồng ý có thể là nửa con tôm hùm, con xé ra làm nửa con tôm hùm, cho mẹ một hai cái khoai tây chiên, một hai cái mấy cái hoa của rau cà rốt với cả dưa vào đấy. Đấy, mẹ đồng ý cái đấy. Giờ khách của mình quá đông để người ta phục vụ từng đĩa một thì ý mẹ muốn nói là nếu phương án người ta không phải nói phương án nữa. Nếu như thế thịt bò ấy, nếu mà con muốn thịt bò thì con phải cho mỗi người một đĩa mới được một chút xíu. Còn con nghĩ 10 người mà một đĩa thịt bò, tôm là chung nhau nhá, thịt bò chung nhau nhá. Một đĩa thịt bò nhưng mà nó vẫn sẽ gọi là mỗi người một miếng. Mẹ vẫn hiểu đủ miếng, nhưng mà cái nhất là nhìn hình thức nó không đẹp, cái này trông nó không ngon. Vì bố mẹ mình thì trước giờ đi ăn tiệc và đi ăn cỗ nhiều hơn, nên là mình nghĩ bố mẹ mình có nhiều kinh nghiệm hơn. Nên khi nghe thấy bố mẹ nói là thực đơn không ngon, bọn mình cũng bắt đầu hơi hoảng vì sợ đồ ăn không ngon thật. Lúc đấy thì cũng hơi bị căng thẳng vì là bố mẹ mình rất là kỹ tính. Khi lúc mà bố mẹ mình nói như thế, mình cảm giác là bố mẹ đang hơi trách mình vì chúng mình là người chọn ra cái menu đấy. Lúc đấy thì bố mẹ mình bảo là thôi con cầm tờ giấy ra đi, con viết lại cái thực đơn để bố mẹ tự nghĩ ra cái thực đơn xem khách sạn có làm được không. Hai mẹ phải nói rõ cho con là gỏi như thế nào để người ta mới hình dung, người ta báo giá được chứ. Gỏi hải sản. Đúng rồi, gỏi có hải sản. Hoa chuối này, cà rốt này, rau thơm. Cái gì nhỉ? Ngó sen. Ngó sen kiểu như thế. Ngó sen.
phải vấn đề, con hiểu không? Tại vì là mẹ không yên tâm là mình nói như Thảo là nó không bảo làm riêng cho mình. Cái vấn đề trình bày này mình đã đo con mắt rồi, mình cảm thấy yên tâm với khách. Mỗi người một set như này là mình yên tâm. Cái này là cái gì? Chạo tôm ạ. Anh ăn thử. Cái này là cái cua xay nó bán ở trong cửa hàng. Mình ơi, tốt nhất là phải nói chuyện với bên đấy. Món nào cũng đưa ra từng đĩa như thế này thì nhìn mới đẹp mắt. Bố mẹ lúc đầu thì thấy cái thực đơn thì thấy những cái món nó rất là đơn giản, vậy nên là đã không hài lòng. Nhưng sau khi đã thấy đồ ăn mang ra, thấy cách khách sạn bài trí cũng như thử đồ ăn và thấy cách khách sạn chế biến thì những cái món cơm bụi đối với bố mẹ mình đã trở thành những món ăn của khách sạn 5 sao. Ngày hôm đấy thì team decor cũng qua Nha Trang luôn để xem địa điểm tổ chức cũng như có thể lên cái thiết kế. Vì chúng mình tổ chức lễ ceremony riêng và phần tiệc riêng nên là hôm ấy cũng cần chốt luôn sẽ sắp xếp những cái nơi ra sao. Đơn vị chúng mình chọn để decor là By Kiệt Honey. Lúc mình chọn đơn vị decor thì chúng mình cũng lên mấy group Facebook để tìm. Một yếu tố quan trọng nhất đối với mình khi chọn team decor là phong cách. Mỗi một bên thì sẽ đi theo một cái phong cách riêng nên để đảm bảo được cái decor hợp gu mình thì mọi người hãy xem những cái đám cưới họ từng tổ chức và họ từng decor ra sao xem có hợp mình hay không. Hình đó là chỗ chụp hình rồi gallery này nọ thì đặt khu vực này rồi lên trên khu vực này là lên cái chỗ mà cocktail này nọ luôn, là ở trên này luôn là mọi người sau khi mà mọi người đầu tiên trước hoặc là sau khi dự lễ vào thì mọi người có thể đứng chơi ở khu vực này rồi khu vực lễ vào là ở khu vực này rồi đặt 100 cái ghế qua hai bên này đi xuống và có một cái lối đi dài. Bọn mình mới gặp thêm phải một vấn đề là khi mà bọn mình tổ chức cái ceremony ở cái venue đầu tiên mà bọn mình thích thì sau đấy nếu mà khách muốn qua cái venue mà tiệc cưới thì ở đây nó đang không có một cái đường đi rõ ràng. Có nghĩa là chỉ có hai phương án đi, một là đi qua đường biển, hai là đi qua đường nhà hàng và ba là nếu mà bên khách sạn chịu dẹp cái cây này đi để làm thành một cái đường đi. Nhưng mà mình nghĩ cái này không biết khách sạn có đồng ý hay không. Tại vì là họ muốn bọn mình tổ chức bên cái venue này nhưng mà hiện giờ nó đang chưa có cái đường đi nó rõ ràng mà tự nhiên khách vừa đến đi cái đường nó kiểu không được đẹp lắm vào thì nó cũng không ok. Đây mọi người có thể nhìn này. Mình cứ nghĩ chụp ở Sài Gòn sẽ đơn giản hơn Đà Lạt rất là nhiều vì chúng mình sẽ không phải di chuyển và chỉ kiểu make up từ nhà rồi đi chụp thôi. Nhưng không, mọi người, chụp ở Sài Gòn còn mệt gấp 10 lần vì là thời tiết ở Sài Gòn rất là nắng và nóng. Lúc mà mình chụp hình thì xung quanh có rất là nhiều khách du lịch nước ngoài vì chúng mình chụp ở nhà hát. Mình có thấy một số người bắt đầu chụp ảnh chúng mình, nhưng lúc đấy bọn mình cũng không bận tâm lắm cho tới khi có một số người bắt đầu đi ra rất là cạnh mặt mình để chụp hình. Mà trong khi lúc đấy là mình đang rất là mệt, mình đang kiểu ngồi uống nước, mình nghỉ ngơi mà mọi người cứ ra mọi người chụp hình kiểu không xin phép luôn. Mình cảm thấy hơi khó chịu vì mọi người không tôn trọng cái quyền riêng tư, không tôn trọng cái không gian riêng của chúng mình. Thật sự là nếu như trong trường hợp đấy là mình đang đi chụp người khác ở nước ngoài đi thì họ đã ngay lập tức họ đã chửi mình rồi, nhưng mà mình không hiểu sao những khách du lịch về Việt Nam họ cảm thấy là họ có quyền làm như thế và họ làm như thế là ok. Hôm đấy mình hơi bực vấn đề đấy. Hello mọi người, tình hình là chúng mình hôm nay đi chụp ảnh cưới lần 2 ở Sài Gòn. Hôm nay tới chụp thì ở đằng sau có phim trường, vậy nên là bọn mình phải đợi một thời gian. Và nãy giờ tới đây không có chỗ đỗ xe nên là cứ đi vòng vòng. Cuối cùng bây giờ bọn mình đã xong xuôi và chuẩn bị chụp rồi. Hơi mệt, sáng nay lại dậy 3 giờ sáng. Nhưng mà cái cảm giác là đi chụp hình cưới mà mình không phải là đi du lịch vào đi ra Đà Lạt ấy, nó đỡ mệt hơn. Tuy là dậy 3 giờ sáng nhưng cảm giác còn sức hơn là đi lên Đà Lạt. Hôm nay mong sẽ có buổi chụp rất là tốt. Rất là nắng nóng mọi người. Sắp cưới tới nơi rồi mà chuẩn bị đen nhẻm luôn. Rất là mệt. Gần 11 giờ trưa rồi. Có mỗi con Moon là trấn an mình, làm cho mình đỡ bực. Moon là emotional support hôm nay. Sự rất là sáng suốt là bộ thứ 3 cả ekip chốt là chụp ở studio, chứ hôm đấy mà mình nghĩ là nếu mà ngồi ngoài đường chụp thêm một thời gian nữa là mình xỉu luôn. Lúc về studio thì mọi người cũng mệt nhưng mà vì studio có điều hòa, xong rồi mọi người có thể đặt đồ ăn, mọi người nghỉ ngơi thêm một tí và bắt đầu chụp thì lúc đấy mood của mọi người bắt đầu lại up lên rất là nhiều và bọn mình cuối cùng đã hoàn thành bộ chụp hình ở Sài Gòn. Nói chung là chúng ekip và cả Linda và Đạt là rất là kỳ vọng vào bộ ảnh thứ 2, nhưng mà vì lý do về vấn đề về thời tiết và những yếu tố môi trường xung quanh như là xe cộ này rồi những cái yếu tố khác nữa, cho nên là lúc ban đầu làm việc thì cả hai bên nó có hơi cái sự là nói chung là tụt mood một chút, nhưng mà sau khi mà
cả ekip cũng đã ngồi lại, team lại, hồi bàn bạc lại với nhau thì cả mọi người đã đẩy mood nhau lên và tạo ra cho ra những xuất hình cũng rất là ok. Và khi mà trở về studio thì mọi người đã xem lại ảnh và mình cũng thấy là Linda và Đạt cũng rất là vui, tại vì cả hai cũng đã cố gắng hết sức so với lại những gì mà Linda và Đạt đã có thể rồi. Thì mình mong là hai bạn sẽ rất là thích bộ ảnh này. Ngoài ra thì cái công việc của mình có một cái niềm vui là sau khi mỗi cặp đôi mình chụp đó, thì chúng mình lại có thêm những người bạn mới. Và mình rất là vui khi mà Linda đã gửi cho ekip tấm thiệp cưới và mời chúng mình ra tận Nha Trang để ăn đám cưới. Thì các bạn hãy chờ đến ngày 25 tháng 3 này nhé. Đám cưới của Linda sẽ rất là đẹp và hoành tráng. Vì lịch trình của chúng mình rất là bận và còn vài ngày nữa là đám cưới thôi, nên là khi lúc chọn rượu vang thì bọn mình quyết định là mua rượu vang ở Sài Gòn rồi chuyển về Nha Trang, vì mình đỡ phải về Nha Trang thử rượu vang và chọn rượu vang. Bọn mình thì đã chọn mua rượu vang ở bên Warehouse. Chào mừng anh chị đến Warehouse. Em được biết là anh chị hôm nay đến đây để đặt rượu cho đám cưới của mình đúng không ạ? Cho em hỏi là anh chị đặt vang gì, chị muốn vang gì, vang để phù hợp ăn những món gì? Như em cũng có nhắn trước ý là bọn em sẽ có mấy món chủ yếu như là tôm, steak các thứ, nên là chị đang tìm rượu vang đỏ. Em recommend cho chị 2 chai vang Pháp nha. Ok. Em giới thiệu với chị chai đầu tiên là Pinot Noir của nhà Cherabechan. Thì chai này khá nhẹ nhàng, phù hợp cho ăn uống, phù hợp để ăn bò bê. Cái vị của nó có dâu nè, mâm xôi và lý chua đen, và màu nó khá là nhạt. Thì em nghĩ là phù hợp cho đầu buổi tiệc của mình. Buổi tiệc. Dạ. Cái này là bên nào ấy? Cái này là bên này. Ok. Chị có thể thử. Cái này là uống cái nhẹ đúng không? Dạ, đây là dòng nho nhẹ nhất, Pinot Noir. Dễ uống nhất, Pinot Noir. Dễ uống. Anh thấy sao? Cũng được nhưng mà phải thử chai thứ hai. Đúng không ạ? Thì em giới thiệu luôn cho anh chị là dòng Bordeaux, cái vùng nổi tiếng của Pháp. Chai này có 2 loại nho là cam sâu và merlot. Thì chính vì nó ngoái nhiều giống nho trong đây thì cái vị nó sẽ đặc trưng hơn. Đó, thì mình nên uống sau buổi tiệc. Cái màu rượu này nó khá là đậm, đẹp. Cái này là bên này đúng không? Dạ. Nặng hơn đúng không? Dạ, nặng hơn, đậm vị hơn. Cái này thơm hơn. Em thích cái này hơn. Anh thấy sao? Hơn, đậm vị hơn. Cái này thì em nghĩ là hợp với nhiều người hơn. Hợp với đồ ăn của mình. Hợp đồ ăn với mình steak hơn thì nó sẽ kiểu bring out cái flavor của steak ra hơn là cái kia nhẹ quá, cảm giác là nó dành cho ăn khai vị hơn đúng không? Ok, thế thì mình chọn chai này nhá. Chốt Bordeaux. Đây là Bordeaux đúng không? Bordeaux. Cái bên next Civic nào? Merlot. Ok. Ok. Thế bọn em sẽ chốt chai này nhá. Dạ vâng. Số lượng tầm 100 chai. 100 chai. Ok. Anh chị có thể đi tham quan rồi ra quầy lễ tân thanh toán. Ok.
Hello mọi người, tình hình là hôm nay chúng mình đang đi quay phóng sự cưới. Và giới thiệu mọi người, đây là anh Mốc. Hello, xin chào các bạn. Mình là Mốc Nguyễn, mình là film director của Mốc Nguyễn Production. Thì mọi người biết tới mình thông qua những cái clip cưới của các ngôi sao như là chị Ngô Thanh Vân, anh Tú Diệu Nhi và mới đây là đạo diễn Quốc Cây Thiêu Yên. Và hôm nay tụi mình rất là vui khi mà được đồng hành cùng hai bạn Linda Ngô và Phong Đạt trong một cái dự án về một nhà của hai bạn. Hôm nay anh kể cho mọi người hôm nay chúng mình đang quay gì đấy? Hôm nay là một cái buổi quay khá là thú vị. Tụi mình có một cái chiếc du thuyền ở đây để mà tụi mình đi vòng quanh Sài Gòn quận 1, quay một cái cảnh hoàng hôn rất là lãng mạn, cũng như là những cái thước phim để mà mình lồng ghép vào cái phim cưới. Có thể đây là coi là một cái buổi style shoot dành cho đám cưới. Rất là hay vì là nếu mà mọi người có xem thì anh Đạt đã cầu hôn Linda trên một chiếc du thuyền, và hôm nay chúng mình sẽ sống lại những khoảng khắc đấy qua những thước phim của anh Mốc. Và mình rất là mong chờ được chia sẻ với các bạn những cái thước phim rất là lãng mạn của hai bạn. Let's go. Đúng rồi. Tại trong quá trình cưới này thì bọn em quay cái series về một nhà ấy cũng rất là tốn nhiều công sức và đang rất là stress với việc tổ chức đám cưới, rồi cộng thêm đi chụp hình, đi quay, rồi còn quay thêm project cho bản thân nữa, nên là em nghĩ sau đám cưới này là phải nghỉ ngơi một thời gian. Đúng, chính xác. Thực ra anh thấy nhiều người á họ sợ cái việc là họ phải ngưng lại. Thì họ sẽ bị thụt lùi, họ sẽ bị thua người này người kia thế này thế nọ, nhưng bản thân anh nghĩ là đôi khi mình phải ngừng lại, và sau khi mình ngừng lại á, mình quay trở lại á, nó sẽ mạnh mẽ hơn. Như anh Đạt này nói là lùi một bước để tiến 3 bước, đúng không? Đúng rồi, chính xác. Có một khoảng thời gian á là anh ngưng social Facebook 6 tháng trời. Anh không post một cái gì cả, anh không login, anh chơi luôn. Và sau khi anh quay trở lại á, anh làm chắc phải gấp 3, gấp 4 lần ngày trước á. 6 tháng anh giỏi lắm. 6 tháng ngưng hoàn toàn luôn. Nếu mà bọn em không thể chịu được. Chắc là nhiều nhất là bọn em kiểu lúc bọn em đi du lịch thì bọn em ngừng tầm 20 ngày rồi sau đấy bọn em quay trở lại. Nhưng mà thấy cũng đã đủ rồi với bọn em. Tại vì bọn em làm nội dung ngắn. Cái thời bọn em mới bắt đầu ấy là nhiệt huyết lắm anh. Một ngày 3 cái video để đăng lên, kiểu tại vì kiểu rất là nhiều ý tưởng. Đúng rồi. Cái người sáng tạo sợ nhất là cái burnout ha. Sợ nhất. Và anh có bí quyết gì thêm không để mình có thể trải qua cái burnout? Bí quyết theo anh là thứ nhất là cái người làm sáng tạo như mình á hay bị thứ nhất là hay bị overthinking, hay bị suy nghĩ quá nhiều, hay bị sợ người khác đánh giá, hay bị gọi là sợ cái sản phẩm của mình nó không được hay, không được như kỳ vọng, đúng không? Thì theo anh là mình phải giảm bớt tất cả những cái đó xuống, mình bớt suy nghĩ lại, mình bớt cầu toàn lại, mình bớt sợ bị đánh giá lại, cứ làm thôi. Cái thời điểm nào mình cảm thấy mình nhiều năng lượng thì mình làm đầu tư hơn, thời điểm nào mình cảm thấy mình mệt quá thì mình cứ làm nó đơn giản lại. Anh lúc trước anh cũng bị một cái tật là anh cứ hay cầu kỳ hóa tất cả mọi thứ sản phẩm của anh á. Đôi khi anh làm ra anh không thấy hài lòng, anh không bao giờ anh cho nó lên sóng cả. Đấy là em phải kiểu nó thật hoàn hảo. Đúng rồi, thật hoàn hảo mới được. Đó. Nên là anh thấy là đó là những cái mà những người làm sáng tạo hay gặp phải. OCD à? OCD. Đôi khi làm xong mà chôn luôn, đúng không? thấy nó không hay, không hài lòng. Nhưng mà thực ra anh nghĩ đối với số đông, đối với khán giả thì như thế đã quá hay rồi. Đúng rồi. Mình làm lâu rồi mình mới kiểu nhìn được rõ những cái chi tiết này thôi, nhưng mà thực tế thì khán giả vẫn sẽ luôn luôn đón nhận nếu mà ý tưởng hay. Đúng rồi. Nhưng mà làm như nghề của anh thì anh vẫn làm mạnh cái mạng xã hội. Anh nghĩ là có. Anh nghĩ thời bây giờ nó thay đổi nhiều về cái cách mọi người sử dụng mạng xã hội á. Giống như lúc trước thì đôi khi nó chỉ là một sản phẩm thôi, còn bây giờ đôi khi là mình lại phải khai thác nhiều góc cạnh nữa. Ví dụ như hậu trường như thế nào, quá trình mình đi làm như thế nào, những cái nội dung khác xoay quanh cái đám cưới nữa. Đó là những cái mà nó thay đổi cho anh rất là nhiều. Bên anh có kênh TikTok chứ anh? Anh có kênh TikTok rồi. Có làm đúng không? Anh có làm. Nhớ pop up cái kênh của anh lên cho mọi người subscribe. Ok. Thì kênh TikTok của anh thì anh sẽ tập trung nhiều vào những cái clip ngắn trong đám cưới, rồi những cái hậu trường, rồi những cái clip fun. Xem người hay, người biết. Đúng rồi.
Bọn mình đã quay xong ở phần bên trên tàu. Thật ra hơi sợ rơi xuống nước. Có anh đỡ mà. Có anh đỡ à? Tại vì bọn mình quay những lúc tàu chạy rất là nhanh, gió rất là thổi mạnh, nhưng mà mình mong cảnh rất là đẹp. Còn anh nào? Rất là mát, quan trọng là mình không bị nóng. Đúng rồi. Thì hôm nay chuẩn bị là lần đầu tiên chúng mình chụp chiều. Đúng rồi, lần đầu tiên bọn mình chụp chiều. Vậy đây là mọi người bật nhạc rất là chill và mình cũng kiểu dạng như là tạo dáng theo ý của mình, nên là có mood. Và có rượu để uống nữa. Có 2 bạn. Ôi, tuyệt vời. Thank you. Amazing. Rồi cảnh cuối nè mọi người ơi, cảnh cuối nè. And 3, 2, 1, action. Yeah, đẹp, yes, finish. Woo! Yeah, it's a wrap. Và như vậy là mình đã xong cái buổi shoot buổi chiều hôm nay trên một cái chuyến trải nghiệm rất là vui và ghi lại những cái hình ảnh rất là đẹp ha. Yeah. Cảm giác của em như thế nào? Em cảm giác rất là thoải mái. Tuy là lúc tới thì bọn em cũng hơi mệt, nhưng mà ekip rất là hỗ trợ bọn em và cả bật nhạc, tạo mood cho bọn em, có up mood lên một xíu để quay. Thời tiết nó rất là mát, mọi người có mood để chụp ảnh và quay. Và anh tin chắc là những cái shoot hình mà tụi mình thực hiện được á, nó sẽ rất là đẹp và rất là lãng mạn. Và anh thấy là hai em kiểu giống như là rất là tự nhiên luôn, anh không cần phải nói nhiều trong cái quá trình làm việc. Mọi thứ nó rất là tự nhiên á, và anh rất là hy vọng vào cái ngày cưới sắp tới mình sẽ có những cái shoot hình và quay phim nó sẽ còn đẹp hơn rất là nhiều nữa. Em cũng rất là mong rồi. Dạ, ok, cảm ơn hai em rất là nhiều. Nha Trang. Hẹn Nha Trang nha. Chắc chắn là mình sẽ có một khoảng thời gian quẩy cùng nhau rất là vui ha, after party các kiểu. Ok. Bye bye và xin chào, hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Hello mọi người, hôm nay chúng mình lại đăng test makeup, nhưng mà đợt này test makeup là để cho tiệc cưới luôn. Và hôm nay cũng trong lịch của chúng mình là đi thử váy cưới, vậy nên là cũng muốn vừa test makeup vừa mặc váy cưới lên xem nó sẽ như thế nào. Tuy là người makeup cho mình là makeup ruột của mình, bạn Khánh. Hello mọi người. Rồi nay nói chuyện nhiều lắm rồi. Giờ ngại ngùng thế. Tuy là đây là makeup ruột rồi nhưng mà chúng mình vẫn cẩn thận makeup thử một buổi để hôm đám cưới sẽ không có sai sót gì và cũng không có cái chuyện gì xảy ra như không theo mình muốn. Và cũng cần như là test tóc, đang hơi phân vân về việc tóc tại vì là bọn mình tổ chức ngoài bãi biển ấy, nên là không biết hôm đấy để tóc kiểu này thì gió sẽ có bị bay quá không. Cái váy vừa rồi là mình sẽ mặc trong lễ ceremony của chúng mình. Và chiếc váy để đi bàn thì mình đã quyết định mặc lại cái chiếc váy vừa rồi mình lên Đà Lạt chụp hình. Lý do là mình thật sự rất là thích cái design này. Mình suy nghĩ rất là lâu có nên mặc lại váy không, nhưng mà thật sự đây là một cái chiếc váy mà nó có thể kiểu nói tóm gọn lại được cái phong cách của Linda. Và mình kiểu sẽ rất buồn nếu mà không mặc lại cái chiếc váy này trong đám cưới của mình, tại vì mình rất là thích cái design của cái chiếc váy này.